Thưa quý vị và các bạn, Vương Nhất Bác là nghệ sĩ mang lại tiềm năng lớn cho công ty chủ quản của anh ấy. Mới đây, Nhạc Hoa tiếp tục khởi động lại việc niêm yết tại thị trường chứng khoán Hồng Kông. Trong báo cáo tài chính mới nhất của Nhạc Hoa cho thấy, Vương Nhất Bác mang tới 80% lợi nhuận cho công ty. Vào tối ngày 16 tháng 11 năm 2022, Nhạc Hoa một lần nữa gửi biểu mẫu lên Hội đồng Quản trị chính của Sở Giao dịch Chứng khoán Hồng Kông để xin được niêm yết tại thị trường này. Trước đó, vào tháng 3 năm 2022, Nhạc Hoa đã nộp hồ sơ xin niêm yết tại Hồng Kông nhưng cuối cùng đã thất bại. Nguyên nhân thất bại khi đó của Nhạc Hoa là vì ý định của các nhà đầu tư không đáp ứng được kỳ vọng định giá của nó. Lần này, Nhạc Hoa lại tiếp tục đệ đơn xin được niêm yết. Trong hồ sơ xin được niêm yết, họ đã gửi bản cập nhật dữ liệu tài chính 3 quý đầu năm 2022. Theo báo cáo tài chính cho thấy trong 9 tháng đầu năm 2022, Nhạc Hoa Entertainment đạt doanh thu 753 triệu nhân dân tệ so với 895 triệu nhân dân tệ cùng kỳ năm ngoái, giảm 15,9% so với cùng kỳ năm ngoái. Lợi nhuận trong kỳ là 1,345 tỷ nhân dân tệ so với 237 triệu nhân dân tệ cùng kỳ năm ngoái. Tính từ năm 2019 đến năm 2021, doanh thu của Nhạc Hoa lần lượt là 631 triệu nhân dân tệ, 922 triệu nhân dân tệ và 1,29 tỷ nhân dân tệ. Với tốc độ tăng trưởng kép hàng năm là 43%. Lợi nhuận trong kỳ sẽ là 119 triệu nhân dân tệ, 292 triệu nhân dân tệ và 336 triệu nhân dân tệ. Tốc độ tăng trưởng kép hàng năm đạt 67,6%. Từ năm 2019 đến 2021 và 9 tháng đầu năm 2022, thu nhập do 10 nghệ sĩ hàng đầu của Nhạc Hoa mang lại lần lượt chiếm 74,8%, 83%, 85,6% và 87,2% tổng thu nhập trong cùng kỳ. Trong số đó, thu nhập của Vương Nhất Bác mang lại cho công ty lần lượt chiếm 16,8%, 36,7%, 49,5% và 58,8% tổng thu nhập trong cùng kỳ. Bắt đầu từ năm 2020, hơn 80% tăng trưởng về doanh thu của Nhạc Hoa đến từ Vương Nhất Bác. Như vậy có thể thấy lý do vì sao Nhạc Hoa liên tục nộp đơn xin được niêm yết dù họ mới thất bại cách đây không lâu. Rõ ràng, Nhạc Hoa phụ thuộc rất nhiều vào Vương Nhất Bác. Hai bên đã ký hợp đồng gia hạn thêm 4 năm. Trong 4 năm này, Nhạc Hoa nhất định phải niêm yết thành công trên thị trường chứng khoán. Nếu sau 4 năm nữa mà họ không giữ được Vương Nhất Bác ở lại, vậy việc ra mắt sẽ khó hơn rất nhiều lần thời điểm hiện tại. Theo báo cáo tài chính, tỷ lệ chia sẻ lợi nhuận giữa Vương Nhất Bác và Nhạc Hoa vào năm 2019 và 2002 là 30/70, nhưng sang năm 2021 và 2022, tỷ lệ ăn chia đã thay đổi thành 50/50%. Hợp đồng của Vương Nhất Bác với Nhạc Hoa được gia hạn đến tháng 10 năm 2026. Trong tương lai, có thể mức lợi nhuận sẽ phải thay đổi là 60/40 thì Nhạc Hoa mới thể giữ chân Vương Nhất Bác được lâu hơn. Với sự tăng trưởng hiện tại, Vương Nhất Bác là nghệ sĩ còn rất nhiều tiềm năng. Nhạc Hoa đang tận dụng sự phát triển của anh ấy để có thể thành công ra mắt thị trường chứng khoán. Tuy vậy điều này cũng không hề dễ dàng. Bởi lẽ, những công ty quản lý nghệ sĩ sở hữu tài sản không cố định. Nếu nghệ sĩ gặp sự cố hoặc quyết định rời công ty chủ quản, thì đó sẽ là thiệt hại lớn đối với các nhà đầu tư. Nhạc Hoa không chỉ dự kiến niêm yết trên sàn giao dịch chứng khoán, mà còn sắp mở trung tâm giải trí Nhạc Hoa vào năm 2023, bao gồm rạp hát, cà phê, nhà hàng, gift shop. Mục tiêu của Nhạc Hoa hướng tới là phát triển thành tập đoàn giải trí đa dạng với một chuỗi các hoạt động kinh doanh đi kèm theo sự nổi tiếng của nghệ sĩ. Điều này về cơ bản là hình thức kinh doanh khá hiệu quả. Nhạc Hoa sở hữu nhiều nghệ sĩ thần tượng và việc chuyển sang hình thức tự kinh doanh rạp hát, cà phê, nhà hàng, gift shop sẽ giúp họ có thể mở rộng sự phát triển cho tập đoàn. Dựa vào số lượng người hâm mộ của các nghệ sĩ trong công ty, nguồn khách hàng sử dụng dịch vụ của họ sẽ được đảm bảo. Vương Nhất Bác hiện có 4 bộ phim điện ảnh đang chờ được phát hành. Nếu những bộ phim này mang lại doanh thu phòng vé cao, chúng sẽ đẩy giá trị thương mại của Vương Nhất Bác lên cao hơn. Tuy nhiên, nếu doanh thu phòng vé của anh ấy không đạt được như kỳ vọng, đồng nghĩa với uy tín và giá trị thương mại của Vương Nhất Bác sẽ sụt giảm. Vì vậy, 4 bộ phim sắp tới của anh ấy có vai trò vô cùng quan trọng. Chúng ta hãy cùng chờ những tin vui từ các tác phẩm điện ảnh của Vương Nhất Bác. Cảm ơn sự quan tâm của quý vị và các bạn. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại quý vị trong những bản tin sau.